cây chuối hột rừng có thân giả cao tới 3 đến 4 mét, lá có phiến dài, mặt dưới có thể tía, cuống xanh có sọc đỏ. Hoa chuối hột rừng mọc thẳng đứng ở ngọn khác với các loài chuối trồng có hoa mọc thõng xuống. Màu đỏ thẫm, xen lẫn với những quả chuối màu vàng rộm, số này ít hơn 10, mo quấn lên, hoa chuối hột rừng mọc thẳng đứng ở ngọn khác với các loài chuối trồng có hoa mọc thõng xuống. Có loại màu đỏ thẫm còn gọi là chuối rừng hoa đỏ Musa paracochinia azetliu. Quả có cạnh thịt quả nạc chứa nhiều hạt to 4 đến 5 mm, trái chuối rừng to bằng ngón tay cái. Có hạt lúc chín vàng ươm ăn ngọt lịm nhưng do trái có nhiều hột nên thường người ta không ăn mà chỉ lấy hột làm thuốc. Chuối hột rừng có hai loại, trái lớn và trái nhỏ, tất cả ngâm rượu đều thơm, ngon nhưng loại trái nhỏ có phần nhìn hơn vì nhựa nhiều. Chuối càng nhiều nhựa ngâm rượu càng ngon và ngọt, trái chuối hột còn non, thái mỏng, trộn với các loại rau sống ăn với nộm sứa, gỏi cá để giảm vị tanh và đề phòng tiêu chảy, trái chuối hột rừng có tác dụng chữa đái tháo đường. Viêm thận, tăng huyết áp, chị trẻ em táo bón, lấy một, hai trái chuối chín đem vùi vào bếp lừa. Khi vỏ quả ngà màu đen, ruột chín nhũn thì lấy ra để nguội, cho trẻ ăn, khoảng 10 phút sau là đi đại tiện được. Chị sỏi bàng quang, trái chuối hột xanh thái mỏng, sấy khô, sao vàng, hạ thổ trong vài ngày. Mỗi lần dùng 50 đến 100 g sắc với 400 ml nước uống làm 2 lần trong ngày vào lúc no, có thể dùng dạng nước hãm như pha trà mà uống. Trị bệnh thống phong, bệnh gút quả chuối hột rừng 3 gam, củ giấy rừng 4 gam, khổ qua 1 gam, tỳ giải 2 gam. Sao vàng hạ thổ, đóng gói 10 gam, gói, ngày uống 2, 3 gói pha nước đun sôi uống, không được cho đường vào. Chị hắc lào, trái chuối xanh còn ở trên cây đem cắt đôi hứng lấy nhựa bôi hoặc đem quả phơi. Xấy khô tán nhỏ, dây bột mịn, dùng uống hàng ngày chữa viêm lết dạ dày với kết quả tốt. Sổ run, quả chuối hột chín ăn vào lúc đói thấy ra run, không được ăn quả chuối rừng còn xanh, chưa chín, vì rất dễ bị ngộ độc hoặc táo bón nặng vì quá nhiều chất tannin. Hạt chuối hột, chuối hột dùng để chữa bệnh là chuối có nhiều hạt, hạt vỏ đen bên trong có bột trắng. Cách lấy hạt chuối hột cũng rất kỳ công, phải để chuối chín mới lấy hạt được, hạt được sao khô thơm nhẹ. Hạt chuối hột có thể dùng để ngâm rượu hoặc tán nhỏ sắc uống hàng ngày, giảm đau tiêu sưng. Chữa đau lưng, chân tay nhức mỏi, thấp khớp, 200g giã nát ngâm với rượu 40 độ, 1000ml trong 10 ngày để càng lâu càng tốt. Thỉnh thoảng lắc đều, ngày uống 2 lần, mỗi lần 15ml vào trước bữa ăn hay trước khi đi ngủ. Có thể thêm đường cho dễ uống, trị sỏi thận, sỏi bàng quang, dùng hạt chuối hột rang giòn giã nát, dây bột mịn, mỗi ngày dùng hai thìa canh bột cho vào ấm chế nước sôi pha trà uống. Trong thời gian uống thuốc thấy có chất lắng đục ở đáy dụng cụ đựng nước tiểu qua đêm. Uống liên tục trong 30 ngày, sỏi ra hết thành những viên nhỏ, kết quả rất tốt, vỏ quả chuối hột. Chị đau bụng kinh niên, vỏ quả chuối hột 40 gram, phơi khô, sao hơi vàng, tán bột, quế chi 4 gram. Cam thảo 2 gram tán bột trộn đều hai bột luyện với mật làm viên, uống 2, 3 lần trong ngày với nước ấm. Chị đau bụng, tiêu chảy, vỏ quả chuối rừng đã chín vàng, thái nhỏ, phơi khô, ngày uống 2 lần. Mỗi lần 4-8 gram, hãm nước sôi uống, chị kết lị, vỏ quả chuối hột, dễ gai tầm sỏng. Vỏ quả lựu, dễ tầm xuân, mỗi thứ 20 gram, búp ổi 10 gram, phơi khô, sắc uống, hoa chuối hột, hoa chuối có vị hơi chát và ngon ngọt. Hoa chuối hột thái nhỏ, luộc hoặc làm nộm ăn để tăng tiết sữa ở phụ nữ mới sinh con hoa chuối ăn hoặc sắc nước uống làm cho nước tiểu trong và giúp thận hòa tan các loại axit dễ đóng cặn trong thận và bàng quang. Hoa chuối là nguồn bổ sung chất xơ rất tốt, vì vậy nên ăn hoa chuối để thêm chất xơ cho ruột. Chống táo bón ở người cao tuổi, đặc biệt người ta thấy rằng hoa chuối hầu như không có sâu bao giờ. Vì vậy có thể dùng thay thế các chất xơ của các loại rau khác mà do lợi ích kinh tế người ta dùng quá nhiều hóa chất để trồng lá chuối hột trị băng huyết, nôn ra máu, lá chuối hột phơi khô 10g, mốc cây cau 20g, tinh tre 20g. Tất cả đốt tồn tính, tán nhỏ, hòa với nước uống, mát phổi, bổ phổi, tiêu độc, lá bắc lá màu đỏ bao bọc buồng chuối, và hoa chuối hột sắc uống. Thân chuối hột trị đau nhức răng, thân chuối hột còn non, cắt đoạn, nướng chín rồi ép lấy nước. Ngậm với ít muối, cầm máu vết thương, dùng lõi thân cây chuối rừng đập dập, đắp vào vết thương. Lõi thân cây già thái và giã nát, vắt nước uống sẽ làm tiêu khát, hỗ trợ ổn định đường huyết. Chọn cây chuối hột có bắp đang nhú, cắt ngang cây cách mặt đất 20-25cm và khoét một lỗ rỗng to ở thân chuối. Để một đêm, sáng hôm sau múc nước từ lỗ rỗng, do gốc thân cây chuối tiết ra, mà uống. Dùng thường xuyên sẽ ổn định được đường huyết theo tài liệu nước ngoài, nước sắc thân và lá chuối hột có tác dụng lợi tiểu chữa phù thủng chuối rừng làm rau sống là những cây chưa trổ buồng, dưới một năm tuổi, người ta tước bỏ lớp vỏ bên ngoài màu tím. Lấy phần sơ lưới màu trắng và vỏ lụa bên trong, bẻ chuối sau khi tước vỏ bó lại và thái ra sợi nhỏ như thuốc dê. Đồng bào địa phương khi đi rừng khát nước thường chặt cây chuối rừng, lấy thân tước bỏ lớp vỏ. Dùng lõi ăn sống hoặc ép lấy nước uống cho mát, người đi rừng thành thạo luôn tìm tới đóng trải ở những thung lũng có cây chuối rừng. Đó là nơi có nguồn nước tinh khiết và nhiều nhất trong mùa hè, củ chuối hột trị cảm nóng. Sốt cao, háo khát, mê sảng, củ chuối hột đem cạo bỏ vỏ ngoài, rửa sạch, cắt miếng, giã nát. Ép lấy nước uống, trị ho ra máu, củ chuối hột phối hợp với tầm gửi cây dâu, dễ cỏ chanh. Thải lại tía, mỗi thứ 12 gram, thái nhỏ, sắc với 400ml nước còn 100ml uống làm hai lần trong ngày. Chị kết lị ra máu, củ chuối hột phối hợp với củ xả tầm gửi cây táo hoặc vỏ cây táo. Mỗi thứ 4 gam, sao vàng, sắc uống, trị tim hồi hộp, hay mơ, đêm về trằn trọc khó ngủ, củ chuối hột 20 gam. Nấu chung với một quả tim heo, 200 đến 300 gram, uống nước, ăn tim, hỗ trợ ổn định đường huyết. Đào lấy củ cây chuối hột, rửa sạch, giã nát ép lấy nước uống, dùng thường xuyên và lâu dài có tác dụng ổn định đường huyết dành cho người bệnh đái tháo đường tiếp 2. Đồng bào Thái ở Tây Bắc lại dùng củ chuối hột sắc uống với củ chuối rừng và rễ cây móc mỗi thứ 10 đến 12 gram để làm thuốc an thai, nước hãm củ chuối hột uống mát, tiêu khát, giải độc. Kích thích tiêu hóa, thân và củ chuối đem um với cá lóc, lươn đồng là món ăn bài thuốc có tác dụng bồi bổ khá tốt. Lươn hoặc cá lóc cung cấp protein và các chất bổ, củ chuối kích thích tiêu hóa, giúp tăng cảm giác muốn ăn. Dễ hấp thu, cách ngâm rượu chuối hột ngon, chuối phải thật chín, thái mỏng, phơi nắng, nhớ là phải giữ không cho ruồi nhặng bu vào và bụi bay vào phơi càng khô càng tốt, rượu ngâm phải là rượu trắng, không pha tạp thường gọi là rượu cốt. Rượu nguyên chất, nồng độ phải dấu lớn 40 độ, đồ ngâm rượu phải là thủy tinh, rửa sạch, bỏ chuối vào. Chuối chiếm 1 phần 3 lọ, đổ rượu đầy 2 phần 3 lọ, để lại 1 phần 3 chân, không cho chuối nở, đậy kỹ nắp. 100, 3 tháng 10 ngày, ngày sau là uống được, để càng lâu càng tốt, rượu chuối hột được xếp vào loại rượu thuốc. Không nên ngâm uống để nhậu xỉn, rượu chuối hột để hỗ trợ điều trị bệnh sạn thận bổ thận, liều lượng mỗi bữa ăn 1 phần 2 tách uống trà, 10 đến 20 ml, các vị thuốc da giảm phải theo từng người. Cao, hạ huyết áp, nhiệt, hàn, cần bổ khí, cần bổ huyết, không nên tùy tiện dùng sẽ phản tác dụng.